Nếu nhìn trên bản đồ, Vịnh Thái Lan hiện ra như một lòng chảo biển lớn ôm trọn phần phía nam của bán đảo Đông Dương. Phía bắc là đồng bằng sông Chao Phraya của Thái Lan, phía đông bắc là hạ lưu sông Mekong của Campuchia và Việt Nam, và phía nam mở về hướng Malaysia. Không giống Biển Đông của chúng ta sâu, rộng và nhiều sóng lớn, thì Vịnh Thái Lan là một vùng vịnh nông, kín gió, đáy thoải, giống một cái mâm khổng lồ hứng phù sa từ lục địa đổ xuống. Vịnh Thái Lan rất nông hơn nhiều so với những vùng biển khác, trong đó có Biển Đông. Tại sao lại cứ nói Biển Đông ở đây? Bởi vì Việt Nam có cả Biển Đông và một phần ở Vịnh Thái Lan. Nói như thế cho dễ hiểu, dễ hình dung và dễ so sánh. Và Vịnh Thái Lan thì có tài nguyên gì đặc biệt hay không? Ví dụ như là dầu khí chẳng hạn. Cái này sẽ nói chi tiết ở phần sau. Trước hết, hãy nói về những tài nguyên dễ nhìn nhất của Vịnh Thái Lan. Và sau cùng hãy xem các nước đang chia sẻ tài nguyên ở Vịnh Thái Lan như thế nào. Trong đó có Việt Nam, Campuchia, Thái Lan và Malaysia. Thì cái tài nguyên dễ thấy nhất của Vịnh Thái Lan nó nằm ngay ở trên mặt nước, đó là thủy sản. Do độ sâu trung bình chỉ vài chục mét nên ánh sáng mặt trời có thể xuyên xuống khá sâu. Ánh sáng mặt trời xuyên xuống khá sâu như vậy thì kích thích những sinh vật phù du phát triển mạnh. Cộng thêm với phù sa từ những sông như là sông Mekong hay là sông Chao Phraya đổ ra, nên Vịnh Thái Lan trở thành một nơi rất đa dạng sinh học, nơi chuỗi thức ăn biển vận hành cực kỳ hiệu quả. Điều đặc biệt của thủy sản ở Vịnh Thái Lan không nằm ở những loài cá khổng lồ hiếm gặp, mà nằm ở sự dồi dào đều đặn. Cá nục, cá cơm, cá trích, tôm, mực xuất hiện quanh năm, đủ để duy trì nghề cá quy mô lớn nhưng không cần phải ra khơi quá xa. Bởi vì ở đây là một vùng vịnh tương đối nông, khác với những nơi khác mà đi xa thì cực kỳ nguy hiểm, lại nhiều sóng dữ, thì Vịnh Thái Lan bình yên hơn nhiều. Với hàng triệu ngư dân của Thái Lan, Campuchia và Việt Nam, đây là vùng biển sáng đi chiều về mà vẫn có cá mang về, không cần phải đi quá nhiều ngày, quá dài ngày. Nghĩa là thủy sản ở đây không chỉ tạo ra giá trị xuất khẩu mà còn trực tiếp đảm bảo cho đời sống của người dân, giữ cho người dân ven biển có thể sống ổn, sống tốt qua nhiều thế hệ khác nhau. Tài nguyên tiếp theo của Vịnh Thái Lan là gì? Thực tế không phải tài nguyên nào cũng có thể đào lên hay là mang đi đánh bắt hoặc là bán lấy tiền. Với nhiều quốc gia quanh Vịnh Thái Lan, bản thân khả năng có biển ở vùng vịnh này cũng đã là một tài nguyên rồi. Campuchia là một ví dụ rõ nhất, với đường biển ngắn và toàn bộ quay ra Vịnh Thái Lan. Đây gần như là cánh cửa duy nhất để Campuchia kết nối với thương mại và hàng hải quốc tế. Nếu mà cái tuyến đường biển này của Campuchia bị tắc nghẽn thì nền kinh tế Campuchia sẽ lập tức chịu sức ép rất lớn. Còn Thái Lan thì sao? Thái Lan, đặc biệt là cái vùng giáp này thì cũng dựa nhiều vào vịnh để đưa nông sản, hàng công nghiệp nhẹ ra thị trường thế giới. Còn với Việt Nam, Vịnh Thái Lan đóng vai trò như một mặt biển thứ hai, phát triển riêng cho khu vực Tây Nam Bộ và các đảo như là Phú Quốc cũng như rất nhiều đảo khác. Vậy thì mặt biển thứ nhất là mặt biển nào? Mặt biển thứ nhất chính là mặt Biển Đông. Và với mặt biển thứ hai này thì chúng ta giảm bớt sự lệ thuộc hoàn toàn vào trục Biển Đông. Vì vậy, những cái tuyến hàng hải, những cái tuyến đi của tàu thuyền ở trong Vịnh Thái Lan tuy không nổi tiếng toàn cầu nhưng lại rất quan trọng với những nước xung quanh vịnh. Một lợi thế khác của Vịnh Thái Lan đến từ chính đặc điểm nông và kín gió. Nông và kín gió ở Vịnh Thái Lan thì ở đây tạo ra những bãi biển dài, nước lặng, khí hậu dễ chịu. Điều này tạo điều kiện lý tưởng cho du lịch nghỉ dưỡng. Những điểm đến nổi tiếng của Thái Lan, Campuchia và Việt Nam quanh vịnh đều tận dụng đặc điểm này để phát triển du lịch biển ở quy mô lớn. Du lịch thì không cần thời gian để mà khai mỏ, chỉ cần có hạ tầng phù hợp, dòng tiền là có thể chảy ngay. Du lịch sẽ kéo theo việc làm, dịch vụ, ngoại tệ và sự dịch chuyển cơ cấu kinh tế ven biển. Với nhiều địa phương và với nhiều quốc gia, đây là cách nhanh nhất để biến lợi thế địa lý trở thành giá trị kinh tế, biến thành những đồng đô la, biến thành tiền, biến thành du khách mà vẫn giữ được hình ảnh hòa bình, thân thiện, không phải tranh đấu, không phải tranh chấp. Và bây giờ chúng ta sẽ nói đến một thứ rất nhạy cảm trong thời đại ngày nay. Một thứ tài nguyên mà Vịnh Thái Lan cũng đang sở hữu, đó là tài nguyên dầu khí. Ẩn dưới lớp nước nông lặng sóng của Vịnh Thái Lan là một hệ thống trầm tích được hình thành từ hàng chục triệu năm trước. Đây là những trầm tích rất phù hợp cho việc hình thành dầu khí. Đáy biển thoải, ít đứt gãy phức tạp, độ sâu nhỏ nên khoan thăm dò và khai thác rẻ hơn nhiều so với những vùng biển sâu hơn. Chính vì thế, ngay từ ngày xưa thì người ta đã mơ về việc tìm dầu trong Vịnh Thái Lan. Từ những năm 1970, những năm 1980, những nước xung quanh Vịnh Thái Lan đã bắt đầu coi đây là một kho năng lượng chiến lược. Dù bề mặt bên trên trông vẫn hiền lành như một vùng biển đánh cá bình thường, nhưng bên dưới thì nhiều nơi đã dậy sóng. Với Thái Lan, dầu khí Vịnh Thái Lan thực sự là xương sống của hệ thống năng lượng.
Phần lớn khí đốt dùng cho phát điện và công nghiệp nặng của Thái Lan đến từ các mỏ ngoài khơi của vịnh. Nhờ nguồn khí này, Thái Lan nhiều năm liền giữ được giá điện tương đối ổn định, lại không quá phụ thuộc vào nhập khẩu khí hóa lỏng chất lượng cao nhưng cực kỳ đắt đỏ. Điều quan trọng hơn là dầu khí ở đây nằm gần bờ, mà nằm gần bờ thì sẽ dễ dàng khai thác, và khai thác rồi thì dễ dàng nối thẳng vào lưới điện khu công nghiệp miền Trung, miền Đông Thái Lan, tức là khai thác tới đâu có thể dùng tới đó, rất là hiệu quả với Thái Lan. Ở phía Nam thì Malaysia cũng khai thác dầu khí trong vịnh Thái Lan. Tại sao không nói Malaysia về những cái tuyến vận tải du lịch hay là những yếu tố khác trước đây? Bởi vì cái phần nước của Malaysia ở đây là không nhiều và họ cũng ít khi đi ngược lên phía trên. Tức là Malaysia ít đi ngược lên hướng Bắc mà là đi thường xuyên sang hướng Đông của mình. Thì Malaysia nói về dầu khí họ cũng khai thác ở vịnh Thái Lan, coi đây là phần kéo dài tự nhiên của hệ thống dầu khí bán đảo Mã Lai. Thậm chí giữa Thái Lan và Malaysia từng tồn tại một vùng chồng lấn. Nhưng thay vì để tranh chấp kéo dài, hai nước này đã chọn cách rất là khôn ngoan, chia tiền thay vì chia biển. Kết quả là khu vực phát triển chung Thái Lan Malaysia đã ra đời. Hai bên gác cái tranh chấp chủ quyền sang một bên, cùng khai thác dầu khí và chia lợi ích. Hai anh đang phát hiện ra chỗ này có dầu khí mà đang tranh chấp, thế là cùng nhau đào lên và chia nhau. Đây được xem là một trong những cách xử lý tranh chấp dầu khí thực dụng và hiệu quả nhất của Đông Nam Á. Giờ thì câu chuyện trở nên phức tạp hơn khi nói đến Campuchia. Campuchia có cách xử lý khác Malaysia. Ngoài khơi của Campuchia, đặc biệt là khu vực thường được gọi là Block A, được đánh giá có tiềm năng dầu khí không nhỏ. Vấn đề thì nằm ở chỗ, ranh giới trên biển giữa Campuchia và Thái Lan ở vịnh Thái Lan thì không hoàn toàn rõ ràng. Hai bên có cách vẽ đường phân định khác nhau, dẫn đến một vùng trồng lấn. Và cái vùng trồng lấn này không nhỏ mà rộng hàng chục nghìn km. Và chớ trêu thay, oái oăm thay, trong cái vùng này, dầu khí được cho là có hiện diện nhưng lại nằm ở cái nơi mà hai bên đều tranh chấp. Tranh chấp Thái Lan Campuchia ở vịnh Thái Lan thì không ồn ào như những khu vực khác, không có tàu chiến áp sát hay là khẩu chiến quốc tế, nhưng nó âm ỉ và dai dẳng. Thái Lan có lợi thế vượt trội về công nghệ, vốn và kinh nghiệm khai thác. Campuchia thì lo ngại rằng nếu nhượng bộ hoặc hợp tác không khéo thì cái phần lợi của mình sẽ không được lợi, mà cái phần lợi đó lại chảy về phía Thái Lan. Chính sự chênh lệch này khiến Campuchia nhiều lần do dự, thay đổi chính sách, dẫn đến việc các dự án dầu khí ngoài khơi bị đình trệ trong suốt nhiều năm. Điều trớ trêu là về mặt kỹ thuật và địa chất, dầu khí ở khu vực tranh chấp này không quá khó khai thác, nhưng mà lại mãi không khai thác được, bởi vì cái khó ở đây nó không nằm ở đáy biển, mà cái khó ở đây nó nằm ở trên mặt nước, thậm chí nó nằm ở cao hơn. Đó là niềm tin của hai nước với nhau, đó là cái khả năng quản trị và cách chia lợi ích. Trong khi Thái Lan và Malaysia chọn mô hình cùng nhau khai thác, cùng nhau làm giàu, thì Thái Lan và Campuchia vẫn loay hoay giữa những nghi ngại và những tính toán về chủ quyền của mình. Vì thế, dầu khí ngoài khơi Campuchia nhiều năm liền vẫn chỉ nằm trên giấy, dù có giá trị tiềm năng đủ để làm thay đổi đáng kể nền kinh tế của Campuchia. Với Việt Nam chúng ta, phần dầu khí trong vịnh Thái Lan không phải là những mỏ lớn sau các bể trầm tích ở Biển Đông. Tuy nhiên, nó lại có ý nghĩa chiến lược riêng. Đây là một nguồn hỗ trợ quan trọng cho an ninh năng lượng của Tây Nam Bộ, giúp phân tán rủi ro trong bối cảnh những khu vực khác cũng có nhiều nhạy cảm. Quan trọng hơn, vùng này ít tranh chấp, ít áp lực địa chính trị, nên việc khai thác mang tính ổn định và dài hạn. Điểm mấu chốt cần phải nhấn mạnh về đây ở vịnh Thái Lan, ở dầu khí, đó là tranh chấp dầu khí ở vịnh Thái Lan có tồn tại, nhưng là tồn tại giữa Thái Lan và Campuchia mà thôi, còn các nước khác thì không, hoặc là đã tìm được cách giải quyết êm thấm rồi. Đây hầu như là những tranh chấp im lặng, nơi các bên đều hiểu rằng nếu đẩy lên căng thẳng thì người thiệt hại đầu tiên có thể sẽ chính là mình. Vì vậy, vịnh Thái Lan trở thành một nơi rất đặc biệt. Bên dưới là tài nguyên năng lượng giá trị cao, bên trên là sự kiềm chế và những tính toán thực dụng. Nói cách khác, dầu khí ở vịnh Thái Lan không phải là loại tài nguyên kích hoạt xung đột, kích hoạt chiến tranh như nhiều nơi khác trên thế giới. Nó giống như một kho tiền chung mà ai cũng biết là có, nhưng cách mở kho như thế nào, cách chia tiền ở trong đó như thế nào thì mỗi nước lại chọn một con đường khác nhau. Và chính sự khác biệt đó đã quyết định việc nước nào tận dụng được lợi thế về địa lý, tài nguyên để đi nhanh hơn trên con đường phát triển của mình. Tổng kết lại, khi ghép tất cả những yếu tố lại với nhau, vịnh Thái Lan hiện ra không phải là một vùng biển phô trương quyền lực, không phải là một vùng biển sóng gió, không phải là một vùng biển nóng như những nơi khác, nhưng nơi đây vẫn cực kỳ quan trọng. Nơi đây cung cấp thức ăn, năng lượng, lối ra biển, nguồn thu từ du lịch trong một không gian tương đối yên ổn. So với Biển Đông, nơi luôn là tâm điểm, thì vịnh Thái Lan giống như một nơi âm thầm nhưng không thể thiếu với các nước có biển ở đây. Nếu mà nói ngắn gọn thì giá trị lớn nhất của vịnh Thái Lan không nằm ở một tài nguyên đơn lẻ mà nằm ở sự kết hợp hiếm có. Địa lý thì thuận lợi, tài nguyên thì đa dạng. Chính vì thế nên
Ai kiểm soát tốt, khai thác khôn ngoan Vịnh Thái Lan sẽ nắm trong tay một nền tảng ổn định, thứ mà nhiều khu vực biển khác trên thế giới đang ngày càng thiếu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.